Sáng thức sớm ha cô. Đi bán lúc mấy giờ? Giờ này dì gánh qua chợ Bình, dì ngồi ngoài đầu chợ đó con. Dạ. Ngồi ngay chỗ đầu vô chợ Bình đó. Là đang trên đường đi ha. Đang trên đường đi qua. Hủ chan nước đường nè. Dạ. Bán được bao lâu rồi? Dì bán mấy chục năm rồi đó. Dạ. Hôm qua cũng nhỏ kia lợi quay gì á. Vậy hả? Giờ còn có mình dì gánh rồi chứ không có ai mà gánh cái gánh này trơn á. Dạ. Một tô à ba. Quay để cho bên kia này. Hả? Rồi. Đấy. Giá này bao à? Bao. Nào. Ngoài hả? Ủa, còn cái dưa chuối không em? Ở cô Phát. Hả? Ừ.
đi làm đi nào ngoài. Trong thời gian chờ đợi vô bún ha. Từ 4. Đầy đủ hả? Mấy số hả? Tôi chết đi. Sáng mình dọn ra đây mấy giờ vậy? 5 giờ. Dạ. Trong ngày có lại. Cái lần nào á? Mấy nhiêu hả? Đâu có 20 ngàn, giờ tôi bán muốn chết tôi luôn vậy. Con khổ rẻ mà. Vừa ngon mà vừa rẻ, nó không có xứ nào như xứ này. Sáng chạy ngang là không thấy chỗ ngồi luôn mà. Đúng rồi. Chơi rẻ quá mà. Mình bán có cái tăm chút đi. Bán bao lâu rồi vậy? Bán 7-8 năm rồi. Dạ. Lúc cái đường lộ chưa làm. Nó hầm xương nữa ha. Xương chị nhiều đó. Xương chị 4 kg. Sáng chị bán xương nhiều lắm, 3 giờ rưỡi là bắt đầu chị bán. Dạ. Đây có coi. Cổ rẻ nữa. Quá rẻ. Không Dạ. có xứ nào như xứ này. Nói cho chị bán thì lời mèo, nhiều khi tô chị bán quầy vốn. Dạ. Không phải tô nào mình cũng lời đâu. Chị bán nạm này kia là chị phải chịu quầy vốn, chị bán xương là chị lỗ. Xương là lỗ chứ không được quầy vốn. Dạ. Con tàu thỏi. Tàu hả?
Còn nít ngồi đi nít. Quyền lấy cái chén bán không nha. Được không? Ok không? Làm cái hộp coi đi con, làm chén cái hộp. Chú ngồi cầm chén 7 phải không? Của chú Thọ đó con. Rồi chú Thọ. 2 phở mà có tô con hạnh không? Cái trà đá cái này tô con hạnh không rau không chị? Rau để ngoài trước có chị đẹp. Ở trong này chỉ có phở với hành thôi. 2 phở 1 không hành phải không? Rồi anh kia tô phở. Dạ. Quen với cái chuyện á. Tô phở không hành nè con. Tô phở này có hành nè con ơi, Quyền ơi, Vân Quyền ơi. Tô không hành đi luôn. Đi vô. Sáng chị bán nhiều lắm. Dạ. Bán mà nhiều lắm. Quá đông. Giờ này chỉ hết. Là sao bây giờ sao? Bây giờ đẩy vô công an phường nè. Công an phường nó đâu con là không biết đâu. Rồi ra tô cho anh luôn nè Quyền ơi. Đủ. Rồi bán cho chị Tiên nữa xong. Ăn 3 mì phải không? Hỏi chị Tiên phải 3 mì. Đi tới có chị. 3 mì. Nói giao ai cho nó đi. Nó nghỉ ăn rồi. Đâu con đâu mất tiêu rồi. Dẹp rồi. Nói vậy cưng. Bắt đầu Quyền ơi. Làm nước sôi gì Tư mày ăn nước sôi với mì. Vô ăn cái trứng đi, đẩy trứng vô, đẩy mì vô, cha nước sôi vô giống gì Tư mày kìa nè. Nè, đẩy cái trứng vô, lấy cái trứng đập đẩy vô. Đi về đá Quyền ơi. Vậy là nó bắt xúc phượng hả ba? Cái điện thoại của ba là của ba. Ba không muốn quay. Không nấu. Không nấu. Bán tới hơi thở cuối cùng rồi. Bán chứ cái này mà bán cho ta ăn nhiều khi mấy người nghèo cũng vậy. Chứ chị không nên giá, chị cực quá, chị nấu củi chị cực quá, chị cực. Bữa hổm chị nấu ga, này ga lên quá mất lời nấu củi. Trời, tới đâu hay tới đó chị biết sao. Rẻ với mấy người từ thiện với mấy người mà anh em ăn ở đây nè. Dạ. Cái anh thấy mình vậy đó, cái anh cho củi. Quy góp chưa ha? Ảnh cho củi. Nhà anh có củi á, cái ảnh không xài, ảnh cho, anh kêu xuống anh cho đấy. Trời. Người chút chút mà. Bởi thì chị mới chia chị 20.000 này chứ 20.000 này thời buổi giờ đâu có mua được cái gì đâu. Bây giờ gửi xe là thấy 5.000 bạc rồi.
mà chị bán đồ là tôi nha, bán đồ tầm bậy em ăn hồi nãy em cũng biết rồi đó, Dạ. đâu có bán tầm bậy được. Chứ người ta ăn mình cũng ăn, chứ đâu phải mình không ăn nữa. Sáng chồng họ mình cũng ăn. Giống như cho người thân mình ăn vậy đó ha. Trừ ăn nè, cho người thân mình ăn luôn, người ngoài ăn luôn chứ. Em lại quán nào mà thấy chủ quán mà ăn cái phở, cái đồ của người ta đó là ok, còn người ta không dám ăn, tất nhiên là nó có chất đề mới không dám ăn. Bán mà không dám ăn nữa. Ta biết ta làm cái gì. Còn đây là chị ăn cái tô cuối cùng không, tô cuối cùng nè, lụm tô đó như vậy 60. Một phở em về bán cái chiên. Một cái viên cho cô này luôn. Một cái viên đem về nước chiên cho con. Rồi. Đi rồi, về mặt chi không? Rồi, đắp nhé. Rồi. Mình ở bên ngoài chứ ha. Vô đây lâu rồi, tôi lấy giờ tôi ngồi. Về. Nè đi. Anh bán lâu chưa? Mấy năm rồi. Dạ. Này thì mưa. Dạ. Mưa cái này mới đã. Lên cái rồi. Dạ.